Hello, xin chào tất cả các bạn. Cảm ơn các bạn đã đăng ký kênh và quay trở lại với kênh channel của mình. Các bạn đừng quên like và share kênh nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích. Đặc biệt các bạn đừng quên click vào quảng cáo khi các bạn đang xem video để ủng hộ kênh nha các bạn. Ok, thì trong video này chúng ta sẽ đồng hành với nhau bằng một cái lệnh trong AutoCAD, đó là lệnh BS. Vậy BS là gì? Nói nôm na, BS chính là cái thoát khỏi cái khung nhìn trong layout. Ok, thì chúng ta cùng bắt tay vào thực hành với lệnh BS. Mình ví dụ như đây mình có một cái mặt bằng máy như thế này, và mình khi mà các bạn tạo ở ngoài layout thì các bạn sẽ có một cái khung nhìn như thế này. Ví dụ như ở đây mình muốn chỉnh sửa một cái test ở trong cái thì các bạn chỉ cần kích đúp vào các bạn chỉnh sửa. Tuy nhiên khi các bạn chưa có chịu khóa cái khung lại thì khi các bạn zoom chuột thì nó sẽ bị như thế này. Vậy cái khung tên của mình ở đâu? Hiện tại bây giờ mình không thấy khung tên ở đâu hết. Vậy làm thế nào để các bạn thoát ra? Đó chính là cái lệnh BS. Ok, ví dụ các bạn sẽ đánh lệnh BS Enter thì ngay tức thì nó sẽ được thoát ra khỏi cái vùng trong cái khung nhìn, và các bạn chỉ cần chỉnh sửa lại cái bình đồ khi cho các bạn muốn. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu xong cho các bạn cái thủ thuật hay còn gọi là một cái lệnh BS là thoát khỏi cái khung nhìn trong cái layout của AutoCAD. Vậy rất đơn giản để các bạn có thể thoát ra. Tuy nhiên có một số bạn sẽ không biết, và sau đó thì chúng ta nên khóa cái khung này lại bằng cái cách là các bạn vào cái display lock và các bạn chọn vào Z, nó sẽ khóa lại. Thì khi các bạn kích đúp vào và chúng ta chỉnh sửa thì nó vẫn bình thường, nó không có bị lọt ở trong cái model. Ok, cảm ơn các bạn. Nếu như bạn thấy video này hay thì các bạn nhớ like và share kênh nha các bạn. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo của mình.